Máy của chú bị rớt nước nè, đồng hồ cũng bị lem. Bây giờ ra khai màn hình cho chú chỉnh máy rửa sạch sẽ lại cho chú. Máy nha. Rồi. Có cái chú khách này đưa cho mình con Samsung A12 màu trắng với cái tình trạng là bị lem mực màn hình như thế này. Chú này chú cũng có tâm sự với mình là chú đang đi làm buổi trưa mà con gái của chú gọi, chú liền móc cái điện thoại ra nghe mà không may chú làm rớt cái điện thoại nó xuống và nó bị lem cái mực như thế này nè anh em. Chú nói là chú làm rớt cũng nhẹ đến nỗi là phải mang máy ra cho mình để thay một chiếc màn hình mới nha anh em. Quay trở lại với vấn đề chính là bắt đầu thay màn hình con Samsung A12 này của chú. Sau khi mà đã tháo được cái máy ra thì mình thấy bên trong nó bụi khá là nhiều. Sẵn tiện thì mình cũng tháo cái máy của chú ra mình vệ sinh giùm chú luôn. Cái việc mà vệ sinh máy này cho chú thì không có mất thời gian mấy đâu, mình chỉ cần vệ sinh lại những phần keo cũ còn sót lại trên khung sườn của máy để khi các bạn lắp cái màn hình mới vào nó được khít chặt hơn. Khi mà đã ập được cái màn hình mới này vô rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành gắp những ốc và linh kiện lại. Việc thay màn hình con Samsung A12 này cũng khá là đơn giản, bạn chỉ cần tháo cái màn hình cũ nó ra và lắp cái màn hình mới vô là xong. Khi mà chuẩn bị giao máy cho chú thì mình bắt đầu test sơ lại những chức năng cảm ứng. Đây là một chiếc màn hình zin, nó về độ màu sắc và hiển thị thì không còn gì phải bàn cãi. Còn chần chờ gì nữa mà anh em không chịu đi thay màn hình con Samsung này? Mọi người muốn tìm chỗ sửa điện thoại uy tín, tận tâm, chuyên nghiệp, nhanh gọn, hãy ghé ngay Lương Nguyễn Mobile để được tư vấn và hỗ trợ miễn phí nhé.